Hello anh em, xin chào anh em đã quay trở lại với series nhân nuôi, tái thả và bảo tồn động vật hoang dã bản địa nhá. Vì đây là một loài lưỡng cư rất nhạy cảm với cả vi sinh vật, cho nên là tất cả những ai vào phòng này đều phải xịt cồn nhé. Xịt cồn khử khuẩn, cái này vô cùng quan trọng. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu với anh em một loài đặc hữu của Việt Nam, tên khoa học là Calodema rheabos. Là ếch Rheoson rheabos. Đây được gọi là một loài ếch kỳ dị nhất trên hành tinh này mà được anh em quốc tế rất là ưa chuộng. Ếch bản địa của Việt Nam đây. Đó. Vì đây là một loài bản địa đặc hữu của Việt Nam, được phân bố chủ yếu từ Huế hắt vào đến Tây Nguyên, và cái môi trường sống của nó là trên những vùng núi cao gần sông suối. Nhiệt độ trung bình của nó là từ 18 cho đến 24 độ. Đây là những con ếch sai chung. Đó. Đây, ếch sai chung. Đó, ếch này là sắp tới là tôi sẽ có chương trình là tái thả tự nhiên nhá. Còn tái thả ở đâu thì còn lâu mới nói nhá. Đó, bây giờ tôi sẽ review qua cho anh em cách nuôi và chăm sóc từ trứng cho đến ếch trưởng thành cho đến lúc tái thả. Bây giờ tôi sẽ cho anh em xem trứng trước nhá. Đó, kia là trứng kìa. Anh em nhìn kỹ vào nhá. Đấy, dưới mấy cái lá kia là trứng nhá. Trứng sau 10 ngày thì trứng sẽ biến thành nòng nọc và rơi xuống nước. Đây, đến thùng nòng nọc đây. Đó, anh em thấy chưa? Nòng nọc kia kìa. Và đó, sau khoảng 4 đến 6 tháng 4 đến 6 tháng thì nòng nọc sẽ cụt đuôi và bắt đầu thành ếch trưởng thành. Đây, tôi sẽ review cho anh em ếch trưởng thành đây. Đây, giới thiệu với anh em, đây là những chú ếch vừa mới rụng đuôi nhá. Và tôi bắt để nuôi cách ly. Bọn này rất là hay, trong cái giai đoạn mà từ nòng nọc đến gần rụng đuôi ấy, thì chúng chỉ ăn những cái rêu hoặc là các chất hữu cơ phân hủy. Đấy, khi mà chúng rụng đuôi rồi thì bắt đầu mới ăn côn trùng. Thế tôi bảo là loài này là khó nuôi cấp 5 mà, rất khó trong vấn đề chăm sóc. Nhưng mà càng khó với tôi thì tôi lại càng thích. Sau đó là khi mà đã đến đủ tuổi trưởng thành thì chúng ta có thể là tái thả tự nhiên được. Đây là những con mà tôi sẽ tái thả trong tương lai gần đây. Đây là những bé mà tôi muốn giới thiệu với anh em. Những chú ếch này vừa mới rụng đuôi được khoảng tầm 2 tuần thôi. Đấy, những chú này sau này sẽ được nuôi cách ly đến một giai đoạn lớn hơn một chút xíu. Xong sau đó thì bắt đầu là sẽ đưa vào cái môi trường sinh cảnh chuẩn của bọn nó. Đấy nhá, để về nói một sinh cảnh chuẩn cho ếch Rheoson là chúng ta cần phải set up một cái môi trường sống nó như thế này. Đó. Đó. Anh em cần phải có cây cối này, rêu này, rồi nước này, tất cả mọi thứ như tại bản địa của chúng như thế nào thì anh em phải set đúng như thế, với nhiệt độ dao động từ 18 đến 24 độ nhá. Nếu mà quá hơn nhiệt độ đó nhá là ếch sẽ bị bệnh. Loài này rất khó sinh sản, không phải đơn giản đâu. Ếch nếu mà sống quá 24 độ thì ếch sẽ bị bệnh, và từ đó là hệ suy giảm miễn dịch sẽ yếu đi và ếch sẽ bị chết. Tôi cũng trái đắng quá nhiều về cái món này rồi. Đấy, tiếp theo nữa, đây cũng là một bể để tôi ươm ếch bố mẹ. Đây là một bể ếch bố mẹ. Đấy, anh em cứ nhìn qua thì biết khá là khó khăn đấy chứ không đơn giản đâu. Đấy, anh em thấy chưa? Đấy, khi những con ếch gần trưởng thành thì sẽ được vào những cái bể như thế này để chúng có một cái môi trường sống là thuận lợi nhất. Hiện nay trước cái tình trạng chặt phá rừng bừa bãi và khai thác tràn lan tài nguyên môi trường bản địa, cái diện tích của loài đang bị thu rất là hẹp. Tôi rất may mắn được tham gia vào những chương trình khoa học về bảo tồn động vật hoang dã và tái thả tự nhiên, thì tôi thấy tình hình của Việt Nam ta đang là rất nghiêm trọng. Nếu chúng ta không có một cái chính sách hay là một cái sự hỗ trợ từ chính phủ hay các cơ quan ban ngành chính xác về loài này, thì trong vòng một vài chục năm tới nữa thì con cháu chúng ta không biết cái loài này nó sẽ là loài gì, và lúc đó nó sẽ bị tuyệt chủng và chỉ có ở trên sách vở thôi. Những loài bản địa hoang dã của Việt Nam trước nguy cơ tuyệt chủng thì hàng năm anh em chúng tôi có những chương trình kết hợp với các cơ quan chức năng để tái thả khoảng 100 cá thể ếch rêu khỏe mạnh về môi trường tự nhiên, và chúng sẽ đủ sức khỏe để sinh tồn và sinh sản. Ngoài kia thì không biết các bạn yêu nước thế nào, nhưng với tôi yêu nước là đây. Vừa rồi tôi đã chia sẻ với anh em quá trình sinh trưởng và phát triển của loài ếch rêu rheabos, ếch rêu lưng đen nhé.
Nó nằm trong series dài tập của việc chăn nuôi và tái thả động vật bản địa của OG Animal. Anh em nhớ like và theo dõi kênh để anh em chúng tôi có động lực làm những series tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại anh em.